Rồi, 2 bữa trước mình có nhập về có thu xét hai cái main B560 HDW Atrox và cái main Gigabyte B460 mình sửa bữa hổm đó các bạn. Ha, bữa hổm cái vụ mà con B460 của Gigabyte á, lỗi IO đó. Mình fix nó lại, hiện tại chưa có IO thay ha. Rồi bữa nay mình lôi cái main này ra mình coi nó bị cái gì mà các bạn đã bán xác cho mình còn nguyên zin luôn ha, chưa đụng chạm gì hết ha. Ngoại hình rất đẹp nha các bạn. Bạn đó là bán xác cho mình á, rồi để mình kiểm tra ha. Rồi đầu tiên á là mình tìm cái sơ đồ của nó ha bạn. Arox B560 HDW nè. Phiên bản này chỉ có bao wheel thôi, không có schematic các bạn. Bây giờ trước mình không có chuyên về cái main Arox, nhưng mà nó cũng na ná sửa giống na ná vậy thôi các bạn ha. Mình trước tiên là mình sửa cái main, mình muốn sửa một cái main á cho dễ là mình phải nhìn tổng quát lại cái sơ đồ, cái đường đi của nó, những cái cuộn dây của nó được điều khiển khối nguồn nào ha. Chứ không phải mình cắm đầu vô mình đôi mình sửa thì nó cũng được đó, nhưng mà mình phải, cái đó là mình phải phải biết tìm hiểu, mình đã sửa qua nhiều. Còn mấy cái dòng cao cao đời 560, 660, 760 thì mình chưa, ít cái đụng đến các bạn. Bữa hổm mình hình như là đợt trước mình cũng sửa một cái men hư socket của B660 Arox đó, mình sửa xong rồi mà nó bị gãy socket đó các bạn. Mình thu từ ngân sát rồi, cái này bữa nay không biết bị gì, cái bạn bán cho mình nói còn zin luôn nha. Có thể là có vấn đề gì đó, người ta mới bán cho mình thôi, bán sát cho mình thôi ha. Rồi bây giờ á, thì đầu tiên á là cái nguồn gam này các bạn. Nguồn này nó phay nguồn gam nè. Rồi ở đây cuộn dây này á là 1.8 BCH á, nguồn 1.8 BCH á, nó cấp vô chip nè. Rồi nó đi đâu nữa? Con này là 1.8 USB cấp trước nè. Đó. Rồi cái khối nguồn mà 3V USB, 3V gì đâu của nó cấp trước khi chúng ta trước khi cấp kích nguồn đâu mà ta. Để mình kiếm coi ha. 3V A nè các bạn, 3V A này là khối nguồn cấp trước nè các bạn ha. Cấp trước cho IO nè, để nó hoạt động, nó điều khiển nguồn cái khối nguồn có trước đó các bạn. 3V A nè. Quanh đây cuộn dây là 2.5 nè các bạn, VB nè ha. Rồi ở đây là nguồn gì? Nguồn VCCST. VCST. VCST cấp cho CPU đó các bạn. Rồi IC thì IC khiển gì? Mình phải trước tiên mình sửa, mình phải mò đó, mình coi đường đi của nó cái há bạn. Con IC này là con gì? IC thì IC lan các bạn. Khối này là VCSA nè VCSA. VCSA. Khối này VCO ha. Rồi hai khối nằm cạnh nhau. Rồi phay còn lại là chắc GPU, nguồn CPU nè các bạn. Này là 4 phay ha, nó chạy 4 phay ha. Rồi hai phay này chắc VCGT nè. Đúng rồi đó, VCGT nè ha. CPU GT đó. Nguồn này đo không có các bạn. Rồi con IC dao động của nó nè. Rồi cái này mình chưa có tra sơ đồ data sheet của nó các bạn. Bây giờ mình kiếm trên đây lệnh mình đo chủ yếu là cái lệnh ready nè, giờ lệnh end. Mình sẽ kiếm cái lệnh end của nó các bạn, để mình kiếm cái lệnh end của nó ha. Đây nè các bạn, quay kho end nè ha, quay kho end đó. Mình đo hai cái lệnh này, nó tốt thì còn nếu mà đủ khối nguồn thì sẽ buông hoạt động các bạn. Rồi thằng with alert, with lock, with out ha. Đèn đứng đèn lock á, nó không nhấp nháy, cái đèn giữa đó các bạn, nó không nhấp nháy ha. Rồi mắt đứng treo reset đó, nó gọi là treo reset đó, đã treo reset. Công tắc kích nguồn công tắc. Bây giờ mình tiến hành mình đo sơ bộ nè, bạn nhìn đồng hồ luôn ha. Nguồn gam nè, nguồn gam đó. Rồi nguồn gam 1.2 ha.
đã có nè, nguồn 2.5 nè, 2.5 có luôn nè ha. Khối này là khối nguồn 1V8, 1V8 có nè ha. Rồi bên đây cũng là 1V8 USB luôn, 1V8 USB bên đây luôn ha. Rồi cái khối 3V này, cuộn dây 3V kia là PCMOS các bạn, 3V4 ha. Rồi khối này là khối nãy mình cho các bạn coi đó, là khối coi lại cái các bạn, khối này là khối WCC A, cái WC ST á, WC ST, khối là khối WC ST. Rồi WC ST các bạn có 1.09 ha, rồi 1.09. Rồi bây giờ tới cái khối nguồn WCCSA nè, khối nguồn WCCSA thì mình sẽ đo tại mấy cái đống tụ này nè các bạn, tụ 4 con tụ ha. Rồi này nó có WCA và WCO nè, mình cũng đo con tụ mặt gần nó luôn nè ha. Rồi đo tụ này có WCSA nè, rồi đo nè, WCA 4 tụ nè, 1.08 ha. WCA đã có, WCCIO tụ cái bên các bạn, tụ nè 1.1 nè ha, hay cao ha, 1.05 á, nó lên 1.1 các bạn, cũng ok, cũng cho phép, điều kiện cho phép các bạn, ok ha. Rồi cái men B660 đặt rồi, mình không gắn CPU thì đâu có nguồn CPU nha các bạn, đâu có nguồn CPU, mà cái thằng này mình không gắn, đo biết có không ha, mình đo thử coi, đo tại mấy cái phép này nè. Rồi mình đo nè ha. Rồi cái không có nguồn CPU nha các bạn, không biết là nó bị lỗi cái nguồn nào á, nó chưa có nguồn CPU á, để hồi mình kiểm tra lại ha. Rồi hiện tại đó không có nguồn CPU ha. Rồi mình kiểm tra tiếp á, là cái khối cái điều kiện của con IC này mở nguồn CPU nè, IC dao động nè, lệnh QR ready này chuyện nhiều về cho con IO á. Mình đo đây ha, QR ready thì mình đo đây trên hai cái đầu tụ này ha, hai con tụ là 3 con tụ thì mình đo hai tụ này nè ha. Rồi kiểm coi 1 2 3, con này không gắn á, con bìa không gắn, con đo con chính giữa nè, QR ready có 3/3 nè các bạn. Rồi cái điều kiện này là sẵn sàng rồi đó, IC sẵn sàng rồi. Còn cái là mình kiểm tra cái này để bồ đó các bạn, để bồ trước mình phải kiểm tra để bồ trước nè, để bồ nó là số mấy, với kho end đó các bạn, với kho end đó, với kho end mình đo nè, dãy bên đây 1 2 3 4 4 nó thuộc là chỉ số 21 ha, mình đo đây. Rồi mình đếm, mình kiểm tra nè ha. Bên đây đo bên đây là 1 2 3 4, nó là con tụ luôn các bạn, tụ á, đo đầu tụ á, 3/3 ha, với kho end có 3/3 ha. Rồi với kho end có 3/3 nè, con này con tụ nữa bạn, con này chở nè. Rồi đủ nguồn hết rồi ta, đủ nguồn hết rồi. Bây giờ đủ nguồn hết mà tại sao nó bị treo reset ha, card phép nó bị treo reset. Treo reset nó có nghĩa là nó chưa, nguồn CPU chưa sẵn sàng các bạn, nó chưa có nguồn CPU ok đâu. Mình sạch lệnh CPU ok coi nè, cái mình phải gắn CPU vô mới đo được các bạn. Bây giờ á, treo reset để mình suy luận ra coi. Treo reset thì nó còn một cái mình nhớ rồi, áp dụng cho men gigabyte with lock with alert with data các bạn. Mình kiếm cái lệnh này, nó là lệnh này nó quan trọng nè, khi 3 lệnh này đủ điều kiện á, thì con CPU nó hoạt động luôn các bạn. Thiếu không được á. Bây giờ mình đo là with lock nè, phải không, alert nè, with alert nè, lock ở đây with lock nằm ở đây, rồi with alert, with lock, with out đâu, đồ video này hay gì nè các bạn, để mình coi cái ha. Mình phải đo 3 cái lệnh. With lock nằm bên đây nè ha, with lock nè, mình đo đây phải có 1.05 hoặc là 1V nữa các bạn, nó phải có là 1.1, 1.05 gì đó, nó phải có 1.05, 1.1 gì đó ha. Rồi with lock mình đo ở đây, con tụ dưới đây, bên đây
Rồi with alert thì mình đo lại bên đây lại ha, with alert, with lock, with alert, ba con này nằm kế nhau không các bạn. Rồi with the video qua bên đây nè các bạn, with out nằm bên đây nè ha. Rồi vậy là mình đo with lock nè, đầu tiên là with lock nè, xong rồi tới with alert, rồi tới with out, ba con này ha. Rồi bên đây nhảy xích các bạn rồi ha. Con trở đây, rồi đây with lock để coi có bao nhiêu. Đâu. Rồi 1.1 các bạn, 1.05 1.1 cũng hơi cao ha. Rồi vậy là with lock là có, with alert nè, mình đo tại cái tụ đầu bên đây lại nè, 0.16. Rồi mình đo cái con with out thử rồi, 1.1, with out đã có 1.1, mà cái tụ đây này thì with gì nó có 0.16 để mình coi các bạn. Đây, nó with gì mà nó có 0.16 vậy. Thằng này nó có 1.1 là with lock 1.1 nè, cái tụ bên đây with alert thì nó có 0.16 nè các bạn. Đây nè 0.16 thằng with out này thì có 1.1 luôn. Đó, hai thằng này có 1.1, mà cái thằng này nó chỉ có rồi còn 0.9 0.09 nè. Rồi cái thằng điều kiện này chưa đủ các bạn, with alert này chưa đủ ha, with alert thì chưa đủ cho nên nó chưa xuất được cái lệnh CPU báo ok đó các bạn. Vậy là mắc treo reset là chưa có CPU báo ok, cho nên chưa có CPU reset luôn ha. Rồi mình coi, mình kiểm tra coi cái thằng này tại sao nó còn 0.9, nó đi đâu. Nó đi xuống đây cái khu vực đây nữa các bạn. Con này là con HR, con chở. Bên đây đầu đây là VCCIO. VCCIO nó đã có rồi ha, nãy mình đo đã có rồi. Bên đây thì qua đây thì with alert nó bị mắc đây nè, mình đo nè. Rồi cái con này là with alert, CPU with alert thì tất nhiên nó không có luôn rồi ha. Rồi để mình coi tiếp coi. Rồi con ba chân, con ba chân ha, con này là con gì, nào mót phép nghịch, tên nó hơi lạ các bạn, mót phép nghịch. Để coi tên nó là AB2318 nó, để hồi mình sạc cho nó con nó là con mót phép nghịch của nó, chạy bao nhiêu volt, bao nhiêu dòng chịu đựng và cái ampere của nó các bạn, số volt và cái ampere của nó ha. Mình nhìn con ba chân là mình nghĩ ngay đến cái điều gì các bạn, mình nhớ không? Trước tiên là bóc đầu nó lên trước hoặc là gỡ bỏ ha, rồi xong là mình kiểm tra, mình tháo ra mình đo ha các bạn. Nghĩ mình thấy con ba chân là trong đầu mình nảy số liền các bạn. Một là bóc cái đầu, xong rồi tháo ra đo, hai là tháo ra đo coi có nó chậm gì không, rồi mình đo tại có nguồn coi con này nó có bị chết gì không ha. Điều kiện của nó có thể là mấy con này nó khiển nữa nè, cái chân mấy cái chân này nó khiển nữa các bạn ha, không phải là bản thân nó chết đâu, nó được khiển bởi cái con IC và khiển mấy cái con linh kiện liên quan này ha. Nhưng mà trước tiên mình bóc cái đầu lên cho coi thử cái thằng with alert này nó có không ha. Bây giờ mình bóc đầu cho các bạn coi ha, rồi xong rồi mình đo rồi ok ha. Rồi đầu tiên là mình phải mở cái cam lên soi tại cái con ba chân đó cho các bạn coi ha. Rồi cái con ba chân đó mình sẽ bóc cái đầu lên cho bạn coi, mình lấy nét lại. Ok ha, con ba chân nó nằm ở đây. Đây con đây. Đâu để mình lấy cái điểm để bạn coi ha. Đây con ba chân nó nằm cạnh cái quạt các bạn. Rồi để mình coi phải không. Rồi cạnh cái van nè ha, con ba chân. Rồi đó nè, AB2318 GN ha. Rồi bóc cái đầu lên nữa các bạn. Rồi mình sẽ bóc cái đầu lên coi thử ra ha. Cần thấy con ba chân là trên đầu mình nảy số là phải bóc đầu lên thôi các bạn. Rồi mình kiểm tra lỗi nó sao, thư thay con nào á phía sau liên quan đó thì hồi mình tính trước tiên á mình phải sửa, mình đánh ra cái ban định nó trước rồi mình fix lỗi nó sao các bạn, chứ không phải mình sửa mình bóc đầu lên mình bỏ đó ha. Mình sửa như mình cho lẹ để mình thôi, chứ mình đợi mình sửa kiểm tra từng con á, chưa ra cái bệnh hết cái bệnh mình cho mấy anh chạy ok hết thì mình thay nha, chứ không phải là mình bỏ bóc đầu lên mình bỏ đâu. Rồi đây nè, bóc cái đầu lên rồi nè, bóc cái đầu lên rồi đó bạn.
chưa vệ sinh mình để đây ha. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái lệnh with mình đo tại chân tại bên dưới cái chân này cũng được, mà mình đo tại cái lệnh này, tại cái con này luôn, con tụ này luôn đó bạn. Mình đo là with pallet ha. Mình mở cái đồng hồ lên cái không hiển thị ha. Rồi bây giờ đồng hồ hiển thị rồi ha. Đâu mình nói tới đâu rồi? Mình đo tại cái tụ này ha. Nãy là with pallet của nó không có nè, bây giờ mình đo nè. Mình đo nè, đây tại cái đầu tụ đây. Rồi có quanh mốt nữa các bạn. Rồi mình cho các bạn coi nè. Tại cái đầu tụ này nè ha. Mình giảm độ sáng này lại ha. Bên đây là with lock nè. With lock là có con chở nè. Một quanh mốt nè ha. Rồi xong rồi with alert nè. Rồi có quanh mốt luôn nè, rồi xong tới with out nè. Rồi có luôn các bạn. Cặp tép hiện ra cũng đang bị treo reset luôn ha. Chắc mình chưa gắn CPU đó. Chưa gắn CPU cho nên nó có CPU reset á. Bây giờ mình gắn CPU vô thử các bạn, nhưng mà trước tiên nó gắn là mình phải đo ha. Coi có phải là bị một lỗi này hay là cái nó có giết CPU của chạm gì không ha, chứ đút vô con CPU hơn 1 triệu bạc, đút vô chết uổng lắm ha. Rồi bây giờ mình tắt cái nguồn nè. Mình đo trở kháng tại cái chân tại CPU này ha. Rồi mình đo đây. Lên ha, trở kháng lên các bạn. Rồi không chập ha, trở kháng này nó không chập nè. Cái đồng hồ này trở kháng lên nè ha. Đó, lên đó, ok đó, nó không chập. Cái đồng hồ này mình đo nó không quen đâu, trở kháng không quen các bạn. Mình phải lấy cái đồng hồ này nó chế độ của nó hơi ngu các bạn. Mình phải lấy cái đồng hồ này là mình đo nó chắc ăn nè. Mình quen đo đồng hồ này rồi. Đây ha. Trở kháng của nó là 0.09 hay thấp ta, bình thường nó phải là 0.4 0.3 0.4 nhưng mà ta 0.098 nó không chập các bạn, nó chập thì nó sẽ kêu đây. Trở kháng này nó không chịu được đâu, 93 97 ôm á, nó hơi thấp thôi. 97 ôm, tại sao thấp như vậy? Thấp quá bạn. Nó có vấn đề gì mà anh đó nó bán cho mình ha. Rồi bây giờ mình kiểm tra kỹ coi. Con CPU 10100F của mình đút vô nó toan á. Mình để mình coi lại coi nãy không có nguồn CPU mình không có đo được cái sóng của nó, còn phép nó ổn định không các bạn. Bởi vì mình đo được, mình có nguồn CPU mình mới đo được phay, cái dạng phay của nó được ha. Để mình coi, mình kiểm tra coi. Vẫn không có nguồn CPU, mình không đo được phay ở đâu, mình đút CPU vô có nguồn CPU mình mới đo được phay của nó ổn định được các bạn. Rồi mình nghĩ nó không chập đâu bạn ha. Liều thôi, liều ăn nhiều thôi bạn. Cái men này mình mua sát cũng khoảng 300k rồi. Chắc con CPU hơn 1 triệu thì cũng đau lòng lắm đó. Theo kinh nghiệm mình thì nó chỉ bị mắc một nguồn nào đó thôi, chứ nó không có lỗi nguồn CPU đó bạn. Trước khi mình đo cái nữa ha. CPU vô chỉ cái trở kháng của nó coi nó cao chưa. Vẫn là 0.098 ha. 98 ohm đó các bạn. Thấp quá ta. Rồi, kích nguồn đi các bạn, liều đi. Kích nguồn nè ha. Bây giờ cho bạn coi ra kích nguồn. Ôi, chịu luôn rồi các bạn. Các bạn nghe tiếng gì không? Đo nguồn CPU nè. Thấy rồi các bạn, đút CPU vô đo nó có 1.07 nè các bạn. Đút CPU vô đo nó có nha, nó khác cái Arox B660 nha. 1.07 ha. Rồi. Kêu ra rồi. Nóng. Kêu rồi đó các bạn. Thấy không? Rồi. Bây giờ á mình chắc ăn á, mình cho để coi. Rồi trước tiên á mình phải cho CPU nó chạy ở đó, kêu RAM đó các bạn, mình gắn RAM vô luôn ha. Bây giờ trước tiên mình muốn bảo vệ CPU mình sợ nó chậm chập gì không đó. Mình phải kiểm tra coi cái phay, cái công phép á, nguồn que kho của nó hoạt động ổn định không ha, để coi nó hoạt động không ổn định rồi nó bị nhiễu sóng á, là lâu ngày nó sẽ giết CPU các bạn. Con CPU này nó hơn 1 triệu lần cho nên mình phải chỉ nha. Cái máy hiện sóng này thì nó đánh giá được cái con phép đó là nó hoạt động ổn định hay không đó các bạn, cho nên mình mới mua cái máy này ha, chứ không phải là tự nhiên mình mua đâu. Đây
Cạc màn hình. Quên nãy giờ mình tính đâu là con xe, mình tính đâu là con G với con xe Legon nha, nãy giờ mình quên các bạn. Đây nè, bây giờ kích nguồn lại cho bạn coi nè. Nó sẽ thành rồi đó. Sửa lâu nó hơi bị ngáo, lâu lâu bị ngáo cái các bạn. Đây cái cạc này hồi tối mình mới fit mắc cái nguồn GPU các bạn, không có sơ đồ mò ra. Lên hình này mà nó không kêu á, lên hình này nè, lên hình nè, rồi lên hình mà nó không kêu kéo gì hết. Cái tín hiệu bếp của nó là cái đường bếp của nó là bị lỗi hay gì đó. Rồi hôm qua mình có sửa xong cái men Aroc B560 HDW đó các bạn, mình đang sửa đi công chuyện giữa chừng á, mình đã sửa xong rồi đó. Mà còn cái vụ mà tại sao mà mình bóc cái đầu của cái con phép quản lý cái lệnh with alert này đó bạn, mình bữa nay mình fix triệt để cho các bạn coi ha, để thôi các bạn nói thường mình cứ bóc đầu xả bỏ không, thợ gì mà là không biết trả về zin gì trơn ha. Hôm qua mình bóc đầu con BQ97 nè, tất cả không có lỗi con này các bạn, mình đóng xuống luôn rồi. Mình thay cái mình kiểm tra thì được khiển cái chân số 1 này, nó được khiển bởi cái con MOSFET đôi này nè, và cái con transistor nè. Thường đa số lỗi là transistor không các bạn ha. Mình đóng cái con transistor mới vô á thì nó đã ok rồi ha. Đóng cái transistor mới vô thì nó vẫn có ha. Để mình đo cho các bạn coi ha. Đây nè. Đó. Cái chữ số 1 này hiện giờ nó đang đúng cái điều kiện này, tại vì hôm qua thì nó không có luôn ha. Hôm qua lúc mà mình đo nó chạm vào 0.1 thì chữ số 1 hiện tại không có nè, bây giờ nó có rồi nè, là do cái con transistor này nè, transistor này bị lỗi đó bạn. Đó, mình thay transistor mới ha. Transistor mới vô đóng vô thì bây giờ là mình đo chữ số 1 nó đã có 33 nè, giờ chữ số 3 thì nó không có, mình kích nguồn nó có nè, bây giờ mình kích lên nè, mình kích lên cho bạn coi nè ha, nó sẽ có chữ số 3 nó sẽ có thôi. Đó, có 1V 1.03 đúng không, có 1V này đó ha, cái lệnh with alert mình đo nè, đo ở trên thì nó là thông với chuyện này luôn nè, cái tụ thứ hai nè. Đó có 1.02 rồi cái thằng with lock nè nó còn 0.9 đó bạn. Mình thay cái con transistor lên cái chỉ số nó giảm luôn ha, mình thay con transistor giảm luôn nào, with alert with out luôn nè. Thằng này lên cho 1.01 ha. Đó, một thằng thì 0.90, một thằng with lock 0.98, with alert 1.02, with out thì 1.01 ha, nó giảm qua lên 1.1, hơn 1.1 bạn ha. Mình thay cái con transistor nữa là hết bệnh luôn, trả gì xin luôn các bạn, mình không có xả bỏ con nào hết ha, để thôi các bạn đổ thừa mình toàn là biết bóc đầu xả bỏ không à. Các bạn mà đang làm mà các bạn cứ trước tiên các bạn cứ đánh tìm cái banh bệnh nó fit cái men chạy đi, rồi xong rồi mình mới rảnh, xong rồi mình mới tìm fit triệt để cái lỗi của nó. Một số bạn vô sau khi nói mình chỉ biết xả bỏ bắt đầu, chứ thật ra mấy cái con này mình đặt vô mình bỏ 500.000 ra mình mua mấy cái con thông dụng này, con này nè, sắp chừng nè, móc phép đôi kinh nghịch kinh thận gì nè, transistor nghịch thận dòng ampe 600 ampe 200 ampe vậy đó, 30V 20V thì mình mua đủ hết trơn ha. Các bạn chỉ cần bỏ 500.000 nữa thôi, các bạn lên Shopee đặt đó, 100 con 50 con có mấy chục nghìn thôi, các bạn mua đủ hết về thay. Đó, bây giờ mấy anh chạy ok ổn định rồi đó các bạn. Hôm qua mình không có rảnh mình làm, bây giờ bữa nay mình làm cái clip này, mình làm cái lò cái đính chính này lại để cho bạn hiểu ha, để bạn được đối thừa mình chỉ sửa mà toàn là xả bỏ bắt đầu không ha. Rồi men chạy ổn định nha các bạn, 300 thu 3 sát 300k sửa ngon á, nó chỉ lỗi một cái lệnh cái con transistor nó kéo theo nguồn with alert ha. Rồi bye các bạn nha.